Xin chào các bạn, mình là Gina, người dẫn đường trong những câu chuyện đêm khuya trên kênh Gina kể chuyện. Đêm nay, khi ánh trăng mờ nhạt lọt qua song cửa và gió lạnh thổi qua từng ngõ ngách, mình sẽ đưa các bạn bước vào một thế giới đầy oán hận và trả thù, trùng sinh dưới lưỡi dao của tác giả Miêu Bạch. Một kiếp người, một lưỡi dao sắc lạnh tự tay đâm vào tim và một cơ hội sống lại để nghiền nát tất cả thành tro bụi. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Hãy tắt đèn, đeo tai nghe và cùng mình chìm vào câu chuyện này. Bắt đầu thôi. Chương 1, cho tàn trong kiếp trước. Ta từng nghĩ, chỉ cần nhẫn nhịn, chỉ cần hy sinh, ta sẽ giữ được một mái ấm, dù nó lạnh lẽo đến đâu. Nhưng khi từng khúc xương bị bẻ gãy, khi máu thấm đẫm áo lụa, ta mới hiểu, thứ ta giữ chặt trong tay chẳng phải gia đình, mà là lưỡi dao tự tay đâm vào tim mình. Cánh cửa cung khép chặt trước mắt, tiếng hét thảm thiết của chính ta từ kiếp trước vẫn vang vọng trong đầu, sắc nhọn như muốn xé toạc không gian. Ta nhớ rõ từng khoảnh khắc, Lâm Tằng, phu quân của ta, kẻ mà ta từng kính trọng như trời, đã lạnh lùng giáng từng nhát roi xuống thân thể ta. Hắn đánh ta không phải vì ta phản bội, mà vì ta dám mang Lâm Thi Dung, dưỡng nữ ta nuôi nấng bao năm, vào cung để tố giác âm mưu tạo phản của hắn. Ta đã lường trước mọi nguy hiểm, đã dặn dò nó hàng trăm lần, con tuyệt đối không được nói với cha con nửa lời. Nhưng rồi sao nổi? Nó vẫn quỳ dưới chân hắn, nước mắt lăn dài, kể hết mọi chuyện, thậm chí còn dám ngẩng mặt nhìn ta mà thốt lên, "Nương, người chỉ bị đánh chết thôi, nhưng con thì mất cả cơ hội làm công chúa." Lời nói ấy như mũi dao đâm xuyên tim ta, đau hơn cả những trận đòn của Lâm Tằng. Hắn không chỉ đánh, hắn còn bẻ gãy từng khúc xương trên người ta, để ta lê lết như sâu bọ dưới sàn nhà lạnh lẽo. Ta chết trong thê lương, trong nỗi hận ngút trời, không phải vì hắn, mà vì nó, đứa con ta từng yêu thương hơn cả chính mình. Nhưng trời cao có mắt, khi ta mở mắt lần nữa, mọi thứ quay về điểm khởi đầu. Ta đứng trong căn phòng quen thuộc, ánh nắng nhạt xuyên qua song cửa gỗ, chiếu lên gương mặt Lâm Thi Dung. Nó ngẩng đầu nhìn ta, đôi mắt trong veo như ngọc bích, giọng ngọt ngào như mật, "Nương, người thật sự muốn tố giác cha con với hoàng thượng sao?" Ánh sáng lấp lánh trong mắt nó giờ đây không còn là sự ngây thơ ta từng tin tưởng, mà là bóng tối lạnh lẽo mà kiếp trước ta đã mù quáng không nhận ra. Ta rũ mắt, che giấu cơn giận đang trào dâng trong lồng ngực. Ta không hiểu tại sao mình lại nuôi dạy ra một đứa con như thế này. Một kẻ vì vinh hoa phú quý, vì giấc mộng công chúa hão huyền, sẵn sàng đẩy mẫu thân xuống địa ngục không chút do dự. Tay ta run lên, rồi không kìm được, giơ cao, tát mạnh vào má phải của nó. Tiếng bốp vang lên khô khốc, Lâm Thi Dung ôm mặt, nước mắt trào ra như suối. "Nương, người đánh con." "Đánh?" Ta cười lạnh, giọng trầm xuống như gió mùa đông. Kiếp trước, vì con, ta bị cha con đánh gãy từng khúc xương, lê lết như con sâu thảm hại, cuối cùng chết trong đau đớn. Một cái tát này của ta, so với những gì con làm, đáng gì mà khóc. Nó ngơ ngác nhìn ta, đôi môi mấp máy, "Nương, người đang nói gì vậy? Người điên rồi sao?" Ta không điên. Ký ức kiếp trước như ngọn lửa cháy bỏng trong tâm trí, nhắc ta rằng chỉ trong chốc lát nữa thôi, Lâm Tằng sẽ xuất hiện. Hắn luôn rình rập, luôn nghi ngờ, và hôm nay cũng không ngoại lệ. Một cơn gió lạnh thổi qua, cánh cửa lớn bị đá tung, bóng dáng cao lớn của Lâm Tằng lao vào như cơn bão. Khuôn mặt hắn đỏ rực vì giận dữ, đôi mắt sắc như dao găm chĩa thẳng về phía chúng ta. "Lâm Thi Dung, con dám bảo mẫu thân con tố giác ta?" Hắn đứng đó, sát khí ngùn ngụt tỏa ra từ từng hơi thở. Ta lặng lẽ quan sát, trái tim đập thình thịch không phải vì sợ, mà vì hận. Kiếp trước, ta đã tốn bao tâm huyết, mạo hiểm tính mạng để đưa Lâm Thi Dung thoát khỏi Lâm phủ, vào cung lập công, chỉ mong bảo vệ nó, bảo vệ chính mình. Nhưng khi ta bị hắn chặn lại trước cổng cung, khi thuộc hạ của hắn vây quanh ta, nó đứng bên cạnh hắn, nở một nụ cười quỷ dị, "Chỉ cần phụ thân mưu phản thành công, con sẽ là công chúa cao quý. Người muốn phá hủy giấc mộng của con, đừng hòng." Giờ đây, nhìn nó khóc lóc trước mặt, ta không còn chút thương xót nào. Giấc mộng công chúa của nó, ta không chỉ muốn phá hủy, mà còn muốn nghiền nát nó thành tro bụi. Ta hít một hơi thật sâu, ánh mắt lạnh như băng. "Con là ai mà ta không thể đánh con? Con xúi ta tố cáo phụ thân, con còn xứng làm nữ nhi của ta sao?" Lâm Thi Dung ngẩng mặt, nước mắt lăn dài, nhưng ánh mắt lại ánh lên tia hoang mang. "Nương, người nói gì vậy?" Ta không đáp, chỉ lặng lẽ chờ đợi. Lâm Tằng bước tới, giọng gầm lên như sấm, "Lâm Thi Dung, con nói đi, có phải con xúi mẫu thân phản bội ta không?" Hắn luôn đa nghi, luôn đứng ngoài cửa nghe trộm, và hôm nay hắn đã nghe được câu hỏi của nó. Ta biết, giờ là lúc để ta bắt đầu kế hoạch của mình, một kế hoạch không chỉ hủy diệt hắn, mà còn hủy diệt cả nó. Chương 2, lời dối trên đầu lưỡi. Ta từng tin rằng lời nói có thể vá lành những vết thương, có thể dựng nên một mái ấm dù chỉ là giả tạo. Nhưng khi lưỡi dao của sự phản bội đâm xuyên qua tim, ta mới hiểu, lời nói ngọt ngào nhất cũng chỉ là lớp mật bọc lấy nọc độc. Lâm Thi Dung quỳ dưới sàn, nước mắt lăn dài trên gò má vẫn còn đỏ ửng vì cái tát của ta. Nó ngẩng mặt, đôi mắt long lanh như ngọc giờ đây ngập tràn hoảng loạn. "Cha, con không có. Con thật sự không có. Là nương nói muốn đưa con vào cung, tố giác người mưu phản. Con đang cố khuyên nương mà." Giọng nó nghẹn ngào, từng câu từng chữ như mũi kim đâm vào không khí ngột ngạt của căn phòng. Nhưng ta biết, đằng sau những giọt nước mắt ấy không phải sự vô tội, mà là một trái tim lạnh giá sẵn sàng bán đứng bất cứ ai vì lợi ích của nó. Lâm Tằng đứng đó, bóng dáng cao lớn như một ngọn núi,
đôi mắt sắc lạnh đảo qua ta như muốn xuyên thấu mọi ý nghĩ trong đầu. Hắn không nói gì, nhưng ánh mắt ấy đủ khiến tim ta đập thình thịch, không phải vì sợ, mà vì ta biết đây là thời khắc quyết định. Một bước sai, ta sẽ lại rơi vào cảnh thê lương của kiếp trước. Ta hít sâu, ép mình giữ vẻ bình tĩnh, rồi chậm rãi bước tới, giọng run rẩy đầy chân thành, "Phu quân, thiếp gả cho chàng bao năm, trước giờ luôn lấy chàng làm trời, chưa từng làm điều gì thất đức." Hắn nhíu mày, ánh mắt nghi ngờ càng thêm sắc bén. Ta cúi đầu, để hắn thấy đôi mắt ta đỏ hoe, như thể vừa khóc vì oan ức. Chính nó nói tính chàng bạo ngược, nó không chịu nổi nữa, cầu xin thiếp đưa nó vào cung tố giác chàng. Thiếp là thê tử của chàng, nếu chàng chết đi, thiếp ở lại thế gian này còn biết nương tựa vào ai? Sao thiếp có thể thực sự phản bội chàng được? Lời nói của ta mềm mại như nước, nhưng bên trong lại sắc như dao. Ta phải đẩy mọi tội lỗi sang Lâm Thi Dung, để nó gánh lấy cơn thịnh nộ của hắn. Lâm Tằng im lặng, ánh mắt dao động giữa ta và nó. Ta biết hắn đa nghi, nhưng hắn không có chứng cứ. Ta chưa từng gửi thư, chưa từng liên lạc với ai trong cung, chưa từng thu thập bằng chứng mưu phản của hắn. Tất cả chỉ là lời nói, lời của ta chống lại lời của nó. Hắn lạnh lùng liếc ta một cái, giọng trầm như băng, kết cục của việc phản bội ta, nàng hiểu là được. Ta vội nắm lấy tay áo hắn, ngón tay khẽ run như cố níu giữ chút niềm tin cuối cùng. Phu quân, những năm qua thiếp có vô số cơ hội rời khỏi nơi này. Nếu thiếp thực sự muốn phản bội, đã làm từ lâu, cần gì đợi đến hôm nay? Hắn nhìn ta, ánh mắt sâu thẳm như đáy giếng không thấy đáy. Ta hiểu rõ con người này hơn ai hết. Lâm Tằng thâm hiểm, tàn nhẫn, nhưng cũng cẩn trọng đến mức bệnh hoạn. Những cơ hội rời đi mà ta nhắc tới chẳng qua là những cái bẫy hắn giăng ra để thử lòng trung thành của ta. May mắn thay, suốt bao năm, ta chưa từng phạm sai lầm nào trong mắt hắn. Hắn cân nhắc hồi lâu, sắc mặt dần dịu lại, rồi quay sang Lâm Thi Dung, gầm lên như sấm, "Tiểu tiện nhân, ngươi dám xúi giục nương ngươi tố cáo ta? Người đâu, đem nó nhốt vào nhà chứa củi, 3 ngày không cho ăn uống." Lâm Thi Dung kêu gào thảm thiết, hai tay vùng vẫy cố níu lấy mép áo hắn, nhưng hai tên thị vệ đã nhanh chóng lôi nó đi. Tiếng khóc của nó xa dần, hòa lẫn vào tiếng gió lạnh thổi qua hành lang. Lâm Tằng không nhìn ta thêm lần nào, bước nhanh rời khỏi phòng, bóng lưng cao lớn khuất dần sau cánh cửa. Hắn hẳn là đi chuẩn bị cho kế hoạch mưu phản, một kế hoạch mà ta biết rõ sẽ dẫn hắn đến diệt vong. Căn phòng giờ chỉ còn lại mình ta, không gian ngổn ngang như trái tim ta lúc này. Ta chậm rãi ngồi xuống ghế, đôi tay đan chặt vào nhau để kìm nén cơn run rẩy. Kiếp này, ta không còn là con chim trong lồng ngoan ngoãn của Lâm Tằng nữa. Ta sẽ là ngọn gió, âm thầm cuốn hắn và Lâm Thi Dung vào cơn bão mà chính ta tạo nên. Ta nhắm mắt, ký ức kiếp trước lại ùa về. Lâm Thi Dung không phải con ruột ta, nó là đứa trẻ hắn mang về từ bên ngoài, giả làm con gái ta để che đậy sự thật rằng hắn không thể có con. Ta từng yêu thương nó, từng xem nó như máu thịt của mình, nhưng nó đáp lại ta bằng sự phản bội không chút do dự. Còn Lâm Tằng, kẻ mà ta gả cho từ năm 16 tuổi, không phải là phu quân, mà là ác quỷ đội lốt người. Hắn đánh ta mỗi khi say rượu, mắng ta vô dụng vì không sinh được con trai, đổ lỗi cho ta khi các tiểu thiếp của hắn lần lượt treo cổ đăng xuất. Hắn là cơn ác mộng kéo dài suốt mười mấy năm đời ta. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã khác. Ta sống lại không phải để tiếp tục nhẫn nhịn, mà để hủy diệt. Lâm Thi Dung, dù là dưỡng nữ do chính tay Lâm Tằng mang về, cũng sẽ không thoát khỏi số phận ta dành cho nó. Ta mở mắt, nụ cười lạnh lùng nở trên môi. Gả cho Lâm Tằng mười mấy năm, lẽ nào ta không hiểu rõ hắn, một kẻ nóng lạnh thất thường, gần như không còn nhân tính. Hắn có thể uống 2 chén rượu độc chỉ để lấy lòng hoàng đế, một kẻ nhẫn tâm với chính mạng sống của mình, sao có thể để ý đến mạng sống của kẻ khác. Ta đứng dậy, ánh mắt hướng về phía nhà chứa củi nơi Lâm Thi Dung đang bị nhốt. 3 ngày không ăn uống, ta lẩm bẩm, giọng nhẹ như gió thoảng. Đây chỉ là khởi đầu thôi, con gái à. Những gì ta chịu đựng kiếp trước, con sẽ nếm trải từng chút một. Chương 3, gió lạnh nhà chứa củi. Ta từng nghĩ, chỉ cần ta giang tay ôm lấy Lâm Thi Dung, nó sẽ là ngọn đèn sưởi ấm trái tim lạnh giá của ta trong Lâm phủ. Nhưng khi ngọn đèn ấy tự tay đốt cháy ta thành tro, ta mới hiểu, thứ ta ôm vào lòng không phải ánh sáng, mà là một con rắn độc. Cánh cửa gỗ cũ kỹ khép lại, tiếng kêu gào thảm thiết của Lâm Thi Dung bị nhốt trong nhà chứa củi dần tan vào không gian tĩnh lặng của Lâm phủ. Ta đứng trong sân, gió lạnh thổi qua làm tà áo lụa khẽ bay, nhưng trái tim ta còn lạnh hơn cả cơn gió ấy. Đã 3 ngày trôi qua kể từ khi Lâm Tằng ra lệnh nhốt nó, 3 ngày không ăn, không uống, chỉ có bóng tối và cái đói gặm nhấm. Ta không động lòng, không mảy may thương xót. Kiếp trước, ta từng quỳ xin Lâm Tằng tha thứ cho nó, từng khóc cạn nước mắt vì nó, nhưng giờ đây, ta chỉ muốn nó chết đói trong đó, để đôi mắt trong veo giả dối kia vĩnh viễn khép lại. Phu nhân, tiểu thư ở trong nhà chứa củi sắp chết đói rồi. Tiếng Bích Nhi, nha hoàn của Lâm Thi Dung, vang lên bên tai, cắt ngang dòng suy nghĩ của ta. Nàng quỳ trước mặt ta, đôi mắt đỏ hoe, giọng run rẩy như sắp khóc. Người xem, hay là cho người mang chút đồ ăn qua đó đi. Ta liếc nàng, ánh mắt lạnh như băng xuyên qua khuôn mặt nhỏ nhắn đang cố tỏ ra lo lắng. Ta không trả lời ngay, chỉ chậm rãi xoay chiếc nhẫn ngọc trên tay, từng vòng, như đang đếm lại những ngày tháng ta từng ngu ngốc tin tưởng vào lòng trung thành của kẻ khác. Là lão gia nhốt nó vào nhà chứa củi, ta cuối cùng cũng lên tiếng, giọng đều không chút cảm xúc, người ngươi nên cầu xin là lão gia, không phải ta. Bích Nhi ngẩng mặt,
nước mắt lăn dài trên gò má. Phu nhân, đó là nữ nhi mà người tự tay nuôi lớn mà. Lời nói của nàng như mũi dao đâm vào tim ta, nhưng không phải vì đau, mà vì nó gợi lại ký ức kiếp trước, ký ức về một Lục Mẫn ngốc nghếch sẵn sàng hy sinh tất cả vì Lâm Thi Dung. Ta bật cười, tiếng cười khô khốc vang lên giữa sân vắng. Nuôi lớn? Đúng, ta đã nuôi lớn nó, nhưng ta nuôi ra một kẻ ngỗ nghịch bất hiếu. Lão gia không đánh chết nó đã là may mắn lắm rồi. Để nó ở trong nhà chứa củi, đó là sự nhân từ lớn nhất của lão gia. Ta ngừng lại, nhìn thẳng vào mắt Bích Nhi, giọng trầm xuống, huống chi, lão gia dạo này có đại sự cần làm. Chúng ta chớ nên nhàn rỗi mà gây thêm phiền phức. Lời nói của ta như gió thoảng, nhẹ nhàng nhưng sắc lạnh, đủ để Bích Nhi hiểu rằng ta không phải người nàng có thể lay chuyển. Nàng cúi đầu, đôi vai khẽ run, nhưng trong khoảnh khắc nàng ngẩng lên, ta thoáng thấy một tia hài lòng lướt qua đôi mắt đỏ hoe ấy. Ta nhếch môi, nụ cười lạnh lùng nở trong lòng. Bích Nhi, ngươi là người của ai? Của Lâm Tằng, để thử lòng ta, hay của Lâm Thi Dung, để cầu cứu nó? Ta không quan tâm. Trong Lâm phủ này, từ lâu ta đã học được một điều, không ai đáng tin, không ai là đồng minh. Dù Bích Nhi có thật lòng lo cho Lâm Thi Dung đi nữa, ta biết rõ, chỉ cần ta mang cơm đến nhà chứa củi, nó sẽ lập tức cáo trạng với Lâm Tằng, biến ta thành kẻ phản bội trong mắt hắn. Nhưng ta cũng hiểu Lâm Tằng hơn ai hết. Hắn đang trong giai đoạn căng thẳng nhất của kế hoạch mưu phản, hắn không muốn trong phủ xảy ra án mạng. Nếu Lâm Thi Dung chết đói, tin tức truyền ra ngoài, uy tín của hắn sẽ sụp đổ, kéo theo cả giấc mộng quyền lực tan thành mây khói. Quả nhiên, chỉ sau một ngày một đêm, cánh cửa nhà chứa củi bật mở. Lâm Thi Dung được thả ra, khuôn mặt tái nhợt như tờ giấy, đôi chân run rẩy không đứng vững, tóc tai rối bù dính đầy bụi đất. Nó lê bước tới trước mặt ta, đôi mắt lóe lên tia căm hận sắc bén như dao. Lục Mẫn, con nhất định sẽ khiến người phải trả giá. Ta đứng yên, ánh mắt bình thản đáp lại cái nhìn độc địa của nó. Gió thổi qua, mang theo mùi ẩm mốc từ nhà chứa củi hòa lẫn với mùi tanh của sự thù hận. Ta chậm rãi bước tới, cúi xuống gần khuôn mặt nó, giọng thì thầm như gió lùa qua kẽ lá, mạng của con là ta ban cho. Nếu con không muốn giữ, ta sẽ thay con thu hồi lại. Lâm Thi Dung trừng mắt nhìn ta, đôi môi mấp máy nhưng không thốt nên lời. Nó có thể hận ta, nhưng nó không biết rằng nỗi hận của ta còn sâu hơn, còn lạnh hơn gấp trăm lần. Ta quay người, tà áo lụa khẽ bay trong gió, để lại nó đứng đó với ánh mắt đầy oán độc. Kiếp này, ta không chỉ muốn nó trả giá, mà còn muốn nó nếm trải từng giọt đau đớn mà ta đã chịu. Nhà chứa củi chỉ là bước đầu tiên, và ta sẽ không dừng lại cho đến khi cả Lâm Tằng lẫn Lâm Thi Dung quỳ dưới chân ta, cầu xin sự tha thứ mà ta sẽ chẳng bao giờ ban phát. Chương 4, đòn roi dưới ánh đèn. Ta từng nghĩ, chỉ cần nhẫn nhịn, chỉ cần cúi đầu, ta sẽ tránh được những trận đòn roi của Lâm Tằng. Nhưng khi máu thấm đẫm áo lụa, khi xương gãy dưới tay hắn, ta mới hiểu, nhẫn nhịn không phải là lối thoát, mà là con đường dẫn ta đến địa ngục sâu hơn. Ánh đèn dầu trong phòng ăn chập chờn, chiếu lên khuôn mặt lạnh lùng của Lâm Tằng. Hắn ngồi đó, đôi tay gân guốc đặt trên bàn, ánh mắt sắc như dao găm đảo qua từng góc phòng. Ta lặng lẽ ăn cơm, từng miếng, như thể không khí ngột ngạt quanh ta chẳng hề tồn tại. Nhưng rồi, tiếng bước chân dồn dập vang lên, phá tan sự tĩnh lặng. Hai tên thị vệ vội vã bước vào, cúi đầu thì thầm gì đó bên tai hắn. Ta không nghe rõ, nhưng nhìn sắc mặt Lâm Tằng đỏ bừng, đôi mắt lóe lên tia giận dữ, ta biết chuyện không hay đã xảy ra. Hắn đập mạnh tay xuống bàn, bát đũa rung lên leng keng. Mấy ngày trước, là ai ở Noãn Hương Trai trong kinh thành sai thị vệ đánh chết một dân thường, còn dám lấy danh nghĩa Lâm gia mà hoành hành. Giọng hắn gầm lên như sấm, vang vọng khắp căn phòng. Ta ngừng đũa, ngước mắt nhìn hắn, nhưng không vội lên tiếng. Bên cạnh ta, Lâm Thi Dung run rẩy, đôi tay cầm đũa run đến mức không giữ nổi, rơi xuống bàn đánh cạch một tiếng. Nó vừa được thả khỏi nhà chứa củi, khuôn mặt vẫn tái nhợt, đôi mắt vẫn còn vương nét sợ hãi từ trận đói kéo dài. Nhưng giờ đây, nó không chỉ sợ đói, mà còn sợ ánh mắt của Lâm Tằng. Hắn bất ngờ túm lấy cổ áo ta, sức mạnh trong tay hắn khiến ta ngạt thở. Có phải là nàng không? Còn dám lấy danh nghĩa Lâm gia để gây họa khắp nơi. Ta giả vờ hoảng loạn, đôi mắt mở to đầy kinh hãi, giọng run rẩy như sắp khóc. Phu quân, oan uổng quá. Mấy năm qua, thời gian thiếp rời khỏi phủ ít đến đáng thương. Mấy tháng nay, thiếp thậm chí còn chưa từng bước chân ra khỏi cửa. Ta cúi đầu, để hắn thấy sự yếu đuối trong ánh mắt ta, một sự yếu đuối giả tạo mà ta đã mài giũa suốt bao năm sống bên hắn. Hắn nhíu mày, ánh mắt nghi ngờ lướt qua ta, rồi chuyển sang Lâm Thi Dung. Nó vội vàng lắc đầu, nụ cười méo mó trên môi còn khó coi hơn cả khóc. Chà, con không phải con thật sự không có. Nhưng giọng nó run rẩy, ánh mắt né tránh, ai nhìn cũng biết nó đang nói dối. Ta ngồi yên, đôi tay đan chặt dưới bàn để che giấu nụ cười lạnh lùng đang trực nở trên môi. Không phải nó thì là ai? Ta biết rõ chuyện này hơn ai hết. Hôm ấy, Lâm Thi Dung đến Noãn Hương Trai dùng bữa, vốn muốn khoe khoang thân phận tiểu thư Lâm phủ. Nhưng khi một tiểu cô nương xinh đẹp bước vào, ánh mắt của đám công tử nhà giàu trong quán đều đổ dồn về phía nàng. Lâm Thi Dung ghen tức đến đỏ mắt, lại thấy cô nương ấy ăn mặc giản dị, đoán nàng chỉ là dân thường, liền viện cớ sai thị vệ đánh nàng một trận. Dám chọc vào người của Lâm phủ chúng ta, không tự soi lại mình chỉ là loại xương cốt nặng 2 lạng, có xứng hay không? Nó đã hét lên như vậy, giọng điệu kiêu ngạo mà ta từng nghe hàng trăm lần.
Nào ngờ, cô nương ấy tuy nghèo nhưng lại có khí phách hơn người. Nàng không sợ quyền quý, đem chuyện này kiện thẳng lên kinh Triệu Doãn. Điều tra mất mấy ngày, cuối cùng mọi mũi dùi đều chỉ về Lâm phủ. Kiếp trước, ta vì sợ Lâm Tằng giận quá mà đánh chết Lâm Thi Dung, đã đứng ra nhận tội thay nó. Hắn đánh ta sống dở chết dở, ta nằm liệt giường mấy ngày, sau đó còn phải quỳ trước nhà người ta xin lỗi suốt mấy canh giờ, cúi đầu như con cháu để họ bỏ qua chuyện này. Nhưng kiếp này, ta không còn ngu ngốc như vậy nữa. Ta muốn nhìn xem Lâm Thi Dung sẽ ra sao khi đối mặt với cơn thịnh nộ của Lâm Tằng mà không có ta che chắn. Thị vệ đứng bên cạnh khẽ ho một tiếng, giọng nhỏ nhưng rõ ràng, lão gia, người bên dưới đã thừa nhận. Hôm đó đúng là tiểu thư sai bọn họ đánh người. Lâm Tằng nghiến răng, đôi mắt đỏ rực như muốn bốc cháy. Hắn buông cổ áo ta ra, rồi không nói không rằng, giơ tay tát mạnh vào mặt Lâm Thi Dung. Tiếng bốp vang lên, nó xoay mấy vòng rồi ngã sõng xoài xuống đất, máu rỉ ra từ khóe miệng. Nó ôm mặt, ánh mắt hoảng loạn nhìn hắn, "Cha, con biết sai rồi. Con biết sai rồi. Ngươi đừng đánh con nữa, con không dám phạm lỗi nữa." Nó quỳ xuống, đôi tay run rẩy níu lấy vạt áo hắn, giọng cầu xin thảm thiết như con thú bị dồn vào đường cùng. Nhưng Lâm Tằng không phải người sẽ động lòng trước nước mắt. Hắn đứng bật dậy, một cước đạp mạnh vào bụng nó, khiến nó cong người vì đau đớn. "Đồ tiện nhân, ngươi biết rõ thời gian này quan trọng với ta như thế nào mà còn dám gây chuyện lúc này." Hắn gầm lên, từng lời như nhát dao chém xuống. "Ngươi ngứa ra rồi đúng không? Đúng là một phường tiện chủng giống hệt nương của ngươi." Lâm Thi Dung co ro dưới sàn, hai tay ôm bụng, vừa khóc vừa hét, "Cha, con không dám. Xin người tha cho con." Nhưng cơn giận của Lâm Tằng chưa nguôi. Hắn lạnh lùng ra lệnh cho thị vệ mang một cây gậy gỗ đến, rồi không chút do dự, nhắm thẳng vào tay phải của nó mà đánh xuống. Rắc, tiếng xương gãy vang lên khô khốc, hòa lẫn với tiếng hét thảm thiết của Lâm Thi Dung. Nó ngã vật ra sàn, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt đờ đẫn dần khép lại, ngất lịm trong đau đớn. Hắn thở hổn hển, cuối cùng cũng hạ hỏa. Hắn ngồi xuống bàn, thản nhiên cầm bát cơm lên như chẳng có chuyện gì xảy ra, mang nó về phòng, gọi vài đại phu đáng tin cậy đến. Cố giữ cho nó còn hơi thở, đừng để nó chết là được. Rồi hắn quay sang thị vệ, giọng trầm xuống, sai người đến nhà kẻ báo quan, tạ lỗi và nói rằng ta đã đánh gãy tay phải của con tiểu tiện nhân này, bảo họ đừng tức giận nữa. Sau đó, cử thêm vài người giám sát gia đình đó. Đến ngày ta thành công, giết sạch bọn họ, dám đối đầu với Lâm gia. Ta ngồi đó, lặng lẽ ăn nốt bát cơm, ánh mắt bình thản như mặt hồ không gợn sóng. Lâm Tằng không nổi giận vì Lâm Thi Dung ức hiếp dân thường, hắn chỉ sợ chuyện này làm hỏng kế hoạch mưu phản của hắn mà thôi. Hắn và Lâm Thi Dung, xét cho cùng, đều là một loại người, quyền lực đã xóa sạch nhân tính trong tim họ từ lâu. Ta nhếch môi, nụ cười lạnh lùng nở trong lòng. Kiếp này, ta sẽ để chúng tự giết lẫn nhau, và ta chỉ cần đứng nhìn, chờ ngay cho tàn rơi qua kẽ tay. Chương 5, đêm đen lời rách. Ta từng nghĩ, chỉ cần cúi đầu, chỉ cần nhẫn nhịn, ta sẽ sống sót qua những ngày tháng địa ngục bên Lâm Tằng. Nhưng khi máu thấm đẫm tay áo, khi từng nhát roi in hằn lên da thịt, ta mới hiểu, nhẫn nhịn không phải là sống, mà là tự tay dệt nên tấm lưới giam cầm chính mình. Giờ đây, ta sẽ xé tan nó, để tất cả rơi vào vực sâu. Đêm khuya canh 3, ánh trăng mờ nhạt lọt qua tầng mây dày đặc, chiếu lên bức tường rào cao ngất của Lâm phủ. Ta đứng đó, trong bộ y phục đen tuyền, tay nắm chặt bọc hành lý nhỏ, tim đập thình thịch không phải vì sợ, mà vì hồi hộp. Gió lạnh thổi qua, mang theo tiếng quạ đen kêu vang trên cành khô, như báo trước một cơn bão sắp ập đến. Ta hít một hơi thật sâu, rồi nhẹ nhàng trèo lên tường, từng động tác cẩn thận như con mèo săn mồi trong bóng tối. Chỉ cần nhảy xuống bên kia, ta sẽ thoát khỏi Lâm phủ, thoát khỏi Lâm Tằng và bắt đầu kế hoạch mà ta đã ấp ủ từ ngày sống lại. Nhưng ngay khi ta vừa đặt chân lên đỉnh tường, ánh đèn trong phủ đột nhiên sáng rực. Ta khựng lại, trái tim như ngừng đập. Dưới bức tường, Lâm Tằng đứng đó, trong bộ đồ đen bó sát, khuôn mặt lạnh lẽo như tử thần, đôi mắt sắc bén nhìn thẳng vào ta. "Nàng muốn đi đâu?" Giọng hắn trầm xuống, mỗi chữ như nhát dao cắt qua không khí ngột ngạt. Ta không hoảng loạn, nhanh chóng nhảy xuống đất, cúi đầu trước hắn, giọng run rẩy đầy chân thành, "Phu quân, thiếp." Hắn giơ tay lên, gân xanh trên trán nổi rõ, cắt ngang lời ta. "Ta chỉ biết nàng ở bên ta bao nhiêu năm, chịu không ít đòn roi, nhưng vẫn không an phận, muốn vào cung tố cáo ta mưu phản." Hắn bước tới, sát khí ngùn ngụt tỏa ra từ từng hơi thở. Nhìn nàng bao năm nay tỏ vẻ ngoan ngoãn, ta vốn không muốn ra tay quá tàn nhẫn, giữ lại cho nàng một mạng hèn. Vậy mà nàng lại không biết điều đến thế. Hắn gầm lên, ánh mắt đỏ rực như muốn nuốt chửng ta. "Hôm nay, ta sẽ cho nàng biết kết cục của việc phản bội ta là gì." Ta giả vờ ngạc nhiên, vội vàng lùi lại, né cú đánh của hắn. "Phu quân, chàng hiểu lầm rồi." Giọng ta run run, như thể ta thực sự hoảng sợ đến tột cùng. "Thiếp không định vào cung tố cáo chàng. Thiếp thấy gần đây chàng thường phát bệnh đau đầu, nên muốn ra ngoài thành tìm Lưu đại phu bốc ít thuốc cho chàng." Ta cúi đầu, để hắn thấy đôi mắt ta long lanh nước, như một thê tử tận tụy đang lo lắng cho chồng. Hắn cười lạnh, nụ cười độc ác như rắn rít trong bóng tối. "Người đâu?" Mở bọc hành lý của nàng ta ra. Hắn chỉ tay vào bọc vải ta cầm trên tay, giọng chắc nịch, "Trong đó nhất định có chứng cứ ta mưu phản. Ta muốn ngươi chết không oán hận." Mấy tên thị vệ vội vàng lao tới, giật lấy bọc hành lý từ tay ta,
xé toạc lớp vải bên ngoài. Nhưng khi chúng lật tung mọi thứ, chỉ có vài chục lượng bạc lẻ và mấy tờ đơn thuốc rơi ra, nằm lẻ loi trên nền đất lạnh. Không có thư từ, không có bằng chứng, chỉ có những thứ vô hại mà bất cứ thê tử nào cũng có thể mang theo. Hắn cầm mấy tờ đơn thuốc lên, lật qua lật lại, ánh mắt nghi ngờ vẫn không hề giảm bớt. Nếu ngươi định bốc thuốc cho ta, sao lại phải trèo tường ra ngoài vào giữa đêm khuya thế này? Ta rưng rưng nước mắt, giọng nghẹn ngào như sắp vỡ òa, không dám giấu phu quân, thiếp cũng muốn lấy thuốc cho Thi Dung. Hôm nay vị đại phu mà chàng mời đến quá qua loa. Tối nay thiếp đến thăm nó, thấy tay phải của nó vẫn chảy máu, lại còn nhục mạ thiếp. Dù gì thiếp cũng là mẫu thân, thiếp sợ con bé vì chuyện hôm nay mà ảnh hưởng đến đầu óc, e là không ổn. Hắn nhíu mày, ra lệnh cho mấy tên thị vệ lục soát người ta thêm một lần nữa. Chúng sờ soạng khắp người ta, từ vạt áo đến ống tay, nhưng cuối cùng vẫn chẳng tìm thấy gì ngoài vài đồng bạc lẻ ta cố tình nhét vào túi. Ta ngẩng mặt, đôi mắt đỏ hoe nhìn thẳng vào hắn. Phu quân, nếu thiếp định tố cáo chàng, sao thiếp có thể đi tay không như thế này? Phu quân thực sự hiểu lầm rồi, thiếp luôn một lòng trung thành với chàng. Hắn im lặng, ánh mắt dao động giữa ta và bọc hành lý nằm lẻ loi trên đất. Đúng lúc đó, mấy tên thị vệ khác từ trong phủ chạy tới, thở hổn hển bẩm báo, thưa lão gia, trong thư phòng không thiếu thứ gì cả. Lâm Tằng nghiến răng, cơn giận bùng lên không có chỗ trút. Hắn bị làm bẽ mặt giữa đêm khuya, mà kẻ hắn nghi ngờ nhất lại không để lộ chút sơ hở nào. Hắn quay đầu bước vào trong, bóng lưng cao lớn khuất dần sau cánh cửa. Nhưng ngay sau đó, từ viện của Lâm Thi Dung vang lên những tiếng kêu thảm thiết xé lòng, hòa lẫn với tiếng roi quất xuống da thịt. Ta đứng đó, gió lạnh thổi qua làm tóc mai bay loạn, nhưng trong lòng ta lại ấm áp lạ thường. Hắn không tin ta, nhưng hắn cũng không thể chứng minh ta phản bội. Và Lâm Thi Dung, kẻ vừa bị đánh gãy tay hôm qua, giờ lại trở thành nơi trút giận của hắn. Ta nhếch môi, nụ cười lạnh lùng nở trong bóng tối. Kiếp này, ta không cần vội vàng. Ta sẽ để chúng tự giết lẫn nhau, còn ta chỉ cần đứng nhìn, chờ ngày tấm lưới rách nát này cuốn cả hai xuống vực sâu không đáy. Chương 6, lửa cháy đêm dài. Ta từng sợ bóng tối, từng run rẩy dưới những trận đòn của Lâm Tằng trong đêm đen. Nhưng giờ đây, ta là ngọn lửa, không phải để sưởi ấm, mà để thiêu rụi tất cả, để Lâm phủ này chỉ còn lại tro tàn và những tiếng kêu thảm thiết vang vọng trong gió. Đêm khuya phủ xuống Lâm phủ, không gian chìm trong tĩnh lặng nặng nề, chỉ còn tiếng gió rít qua kẽ lá và tiếng ngáy say của mấy tên thị vệ say rượu ngoài cổng. Ta đứng trong viện của mình, ánh mắt lặng lẽ quan sát qua song cửa. Sau vụ trèo tường bị Lâm Tằng bắt gặp, hắn không đánh ta, nhưng sự nghi ngờ trong mắt hắn vẫn chưa tan. Hắn để lại vài tên thị vệ canh giữ viện ta, rồi trở về phòng ngủ, một giấc ngủ sâu mà ta biết hắn buộc phải có, vì ngày mai chính là thời điểm hắn hành động. Đế hậu sẽ đến Giang Nam thị sát, và người của hắn đã mai phục ngoài kinh thành, chỉ chờ cơ hội ám sát. Ta hít một hơi thật sâu, thay bộ y phục của nha hoàn, chiếc áo vải thô ráp cọ vào da, khác xa lớp lụa mềm mại ta thường mặc, nhưng nó là tấm áo giáp hoàn hảo cho đêm nay. Ta bước tới trước cửa viện, tay cầm một gói bạc nhỏ, giọng dịu dàng như gió thoảng, các huynh đệ ngày đêm bảo vệ ta, thật vất vả quá. Hôm nay ta chắc chắn không ra ngoài được, nhưng liệu các huynh có thể giúp ta đi tìm Lưu đại phu ngoài thành, mua ít thuốc về không? Ta ngừng lại, đôi mắt long lanh nhìn họ, như một thê tử lo lắng cho gia đình. Lão gia đau đầu ngày càng nghiêm trọng, tiểu thư lại bị thương nặng. Nếu không có thuốc, sợ rằng nó sẽ chết mất. Mấy tên thị vệ liếc nhau, rồi một tên trong số đó cười khẩy, đưa tay nhận lấy gói bạc. Vâng, phu nhân, chúng tôi sẽ giúp người đi mua. Nhưng ta biết, chúng sẽ không đi. Làm việc dưới trướng Lâm Tằng bao năm, chúng hiểu rõ ta chẳng qua chỉ là một món đồ chơi trong tay hắn, một Lâm phu nhân không có thực quyền, không có giá trị. 32 lượng bạc ta đưa ra vượt xa tiền lương tháng của chúng, và với bản tính tham lam, chúng sẽ giữ lại mà không màng đến nhiệm vụ. Quả nhiên, chẳng bao lâu sau, mùi rượu nồng nặc bay vào từ ngoài cửa, kèm theo tiếng xì xào của mấy tên thị vệ. Ngày mai lão gia sẽ tạo phản, nếu biết chúng ta nửa đêm uống rượu đánh bạc, chắc chắn sẽ chém đầu cả lũ. Hừ, hôm nay lão gia ngủ rất say, nhất định không phát hiện ra đâu. Một tên khác cười khủng khục. Phu nhân đưa tận 32 lượng bạc, nhiều tiền thế này đến tay rồi, chẳng lẽ lại để lọt ra ngoài? Chúng cười vang, tiếng chén rượu va chạm vang lên trong đêm. Ta đứng sau song cửa, nụ cười lạnh lùng nở trên môi. Đúng như ta dự đoán, sự tham lam của chúng chính là kẽ hở ta cần. Ta quay lại, rón rén bước tới góc tây bắc của viện, nơi có một cái lỗ chó nhỏ mà ta đã phát hiện từ lâu. Lỗ ấy chật hẹp, đủ để một đứa trẻ chui qua, nhưng với thân hình gầy gò của ta, nó không phải vấn đề. Ta cúi người, luồn qua lớp đất lạnh lẽo, bụi bẩn dính đầy tay áo, nhưng ta không quan tâm. Khi đứng dậy bên kia bức tường, ta phủi tay, ánh mắt kiên định hướng về phía kinh thành. Mấy tên thị vệ vẫn đang say sưa uống rượu, hoàn toàn không nhận ra ta đã biến mất. Ta chạy nhanh trong bóng tối, gió lạnh thổi qua làm tóc mai bay loạn, nhưng trái tim ta lại nóng rực như ngọn lửa. Đến cổng cung, ta rút thẻ bài Lâm phủ ra, giọng trầm nhưng chắc chắn, ta là người của Lâm phủ, có đại sự cần bẩm báo hoàng thượng. Đêm đã khuya, các thị vệ canh gác nhìn ta với ánh mắt nghi ngờ, nhưng thẻ bài trong tay ta không phải thứ họ có thể xem nhẹ. Một tên trong số đó do dự, rồi cuối cùng cũng chạy vào cung thông báo. Chẳng bao lâu sau, một giọng nói sắc lạnh vang lên từ bên trong, cho nàng ta vào. Ta bước qua cổng cung, từng bước chân vững chãi trên nền đá lạnh.
Khi đứng trước long ỷ, hoàng đế ngồi đó, khuôn mặt nghiêm nghị, ánh mắt sắc bén như có thể xuyên thấu mọi ý nghĩ. Ngươi là ai? Có việc gì quan trọng phải quấy nhiễu cửa cung giữa đêm khuya? Giọng ông trầm xuống, mang theo uy quyền khiến người khác run sợ. Ta biết rõ, nếu không phải chuyện đại sự, đây sẽ là tội chết. Nhưng ta không sợ, ta đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này từ ngày sống lại. Ta quỳ xuống, giọng kiên định không chút run rẩy. Hoàng thượng, thiếp thân là thê tử của quốc an hầu Lâm Tằng. Hôm nay vào cung là vì muốn báo cáo với hoàng thượng, Lâm Tằng có ý đồ mưu phản, đã phái người mai phục bên ngoài kinh thành, chờ ngày mai khi hoàng thượng khởi hành sẽ tiến hành ám sát. Hoàng đế nhíu mày, sắc mặt trầm xuống như bầu trời trước cơn bão. Ngươi có chứng cứ không? Ta gật đầu, chậm rãi lấy từ trong tay áo ra hơn 10 thỏi bạc nhỏ. Những thỏi bạc ta đã giấu kỹ từ lâu. Ta dùng tay bẻ đôi một thỏi, để lộ những bức thư bí mật được cuộn chặt bên trong. Đó là thư từ Lâm Tằng trao đổi với đồng lõa suốt bao năm qua, ghi lại chi tiết kế hoạch mưu phản của hắn. Ta đặt chúng trước mặt hoàng đế, giọng trầm nhưng rõ ràng, đây là bằng chứng, xin hoàng thượng xem qua. Hoàng đế cầm từng bức thư lên, đôi mắt lướt qua những dòng chữ, rồi đột nhiên đập mạnh tay xuống long ỷ, giọng gầm lên như sấm, đồ loạn thần tặc tử. Ông lập tức hạ lệnh, phái binh đến ngoài thành, bắt hết phản quân. 2 canh giờ sau, một thái giám bước vào, cúi đầu bẩm báo, hoàng thượng, quả nhiên đã phát hiện phản quân ngoài thành. Toàn bộ đã bị bắt giữ. Hoàng đế thở phào, ánh mắt dịu lại, rồi quay sang nhìn ta, ngươi không phải thê tử của Lâm Tằng sao? Vì cớ gì lại tố cáo hắn với trẫm? Ta ngẩng mặt, đôi mắt long lanh nhưng lạnh lẽo, dù thiếp thân là thê tử của Lâm Tằng, nhưng thiếp thân lại là con dân của hoàng thượng. Hoàng thượng nhân từ, dưới sự cai trị của người, bách tính Bắc Quốc an cư lạc nghiệp. Còn Lâm Tằng tính tình tàn bạo, dù thiếp là chính thê của hắn, cũng từng nhiều lần bị hắn đánh đến suýt chết. Một bên là minh quân, một bên là kẻ bạo tàn, ngay cả chính thê cũng không tha, ai cũng biết nên chọn thế nào. Hoàng đế khẽ cười, giọng mang theo chút trào phúng, ý ngươi là nếu không có ngươi tố cáo, trẫm sẽ để hắn mưu phản thành công. Ta mỉm cười đáp lại, giọng nhẹ nhàng nhưng kiên định, hoàng thượng anh minh thần võ, tất nhiên không thể để một kẻ như hắn tạo phản thành công. Thiếp thân đến đây chỉ là để giảm tổn thất cho hoàng thượng, và cũng là để giữ lại cho mình một con đường sống. Ta cúi đầu, che giấu nụ cười lạnh lùng trong lòng. Đêm nay, ta không chỉ tố cáo Lâm Tằng, ta đã đốt cháy cả Lâm phủ bằng ngọn lửa của sự thật. Và khi cho tàn rơi xuống, ta sẽ là người duy nhất đứng vững giữa đống đổ nát ấy. Chương 7, hoa dụng bên thềm. Ta từng mơ về một ngày được sống yên bình bên Lâm Thi Dung, như mẫu tử thực sự. Nhưng khi nó tự tay đẩy ta xuống vực sâu, ta mới hiểu, hoa đẹp nhất cũng có thể giấu độc, và ta sẽ là người nhổ tận gốc nó, để nó rụng xuống bên thềm, mãi mãi không nở lại. Hoàng đế ngồi trên long ỷ, ánh mắt sắc bén lướt qua ta sau khi nghe lời tố cáo về Lâm Tằng. Ông trầm ngâm một lúc, rồi cuối cùng gật đầu, chuyện nhỏ như ban hôn, trẫm đương nhiên đồng ý. Lời nói của ông nhẹ nhàng nhưng mang theo uy quyền không thể kháng cự. Ta cúi đầu tạ ơn, che giấu nụ cười lạnh lùng trong lòng. Lâm Tằng đã bỏ trốn khi cấm quân bao vây Lâm phủ, mang theo đội quân tinh nhuệ mà không màng đến Lâm Thi Dung, một gánh nặng vô dụng trong mắt hắn. Cuộc mưu phản hoang đường của hắn còn chưa bắt đầu đã tan thành mây khói, và ta, nhờ công lao tố cáo, được hoàng đế phong làm nhị phẩm cáo mệnh phu nhân, cùng một đặc ân xin ban hôn cho Lâm Thi Dung. Trở về Lâm phủ giờ đã hoang tàn, ta bước vào viện của Lâm Thi Dung. Nó nằm trên giường, thân thể gầy gò thoi thóp sau những trận đòn của Lâm Tằng, tay phải vẫn quấn chặt trong lớp vải băng, khuôn mặt tái nhợt như tờ giấy. Khi thấy ta bước vào, đôi mắt nó lóe lên tia căm hận sắc bén như dao, con biết ngay người là đồ phản chắc, muốn vào cung tố cáo cha. Nó nghiến răng, giọng khàn khàn vì yếu sức, bây giờ thì hay rồi, cha bỏ trốn, vĩnh viễn không thể thành công được nữa. Tất cả là tại người khiến con mất đi cơ hội làm công chúa. Ta đứng đó, ánh mắt bình thản nhìn nó, như nhìn một con thú bị thương đang gào thét trong tuyệt vọng. Ta chậm rãi ngồi xuống cạnh giường, đưa tay nhẹ nhàng xoa trán nó, giọng dịu dàng như gió thoảng, không phải nương nhẫn tâm đâu, Thi Dung. Để tố cáo cha con, ta chỉ có thể dùng con để thu hút sự chú ý của hắn, mới có thể thành công. Bắc Quốc bao năm nay giang sơn ổn định, con đã thấy loạn thần tặc tử nào mưu phản mà thành công chưa? Huống hồ hoàng thượng hiện nay thánh minh, dù cha con có may mắn thắng lợi, không được lòng dân thì cũng chẳng trụ được mấy năm. Ta làm vậy là để bảo vệ con an toàn. Lâm Thi Dung phun nước bọt về phía ta, đôi mắt đỏ rực như muốn bốc cháy, người là đồ nữ nhân ti tiện, là người đã khiến con không thể làm công chúa. Nó gầm lên, giọng lạc đi vì phẫn nộ. Ta nén cảm giác ghê tởm trong lòng, cúi sát xuống gần nó, giọng thì thầm đầy ẩn ý, con cứ nói nương độc ác hay không xứng đáng cũng được. Sau này lớn lên, con sẽ hiểu nỗi khổ tâm của mẫu thân. Nhưng hôm nay, ta có chuyện muốn bàn với con. Nhờ công tố giác, ta được hoàng thượng phong làm nhị phẩm cáo mệnh phu nhân, còn ban cho ta quyền xin ân điển cho con. Ta ngừng lại, quan sát đôi mắt nó dần sáng lên, dù vẫn còn vương nét nghi ngờ, ân điển gì? Ta nghiêng đầu, làm ra vẻ suy nghĩ, rồi chậm rãi đáp, ta nghĩ, tuổi con cũng lớn, nên xuất giá rồi. Nhưng tiếc thay, con bị cha con đánh đến nông nỗi này, nếu bàn chuyện hôn nhân bình thường, sợ rằng nhà người ta sẽ không đồng ý. Hay là để hoàng thượng ban hôn cho con nhé. Đôi mắt Lâm Thi Dung lập tức lóe sáng, như con mèo đói thấy miếng mồi. Ban hôn? Gả cho ai? Ta mỉm cười,
giọng nhẹ nhàng như nước chảy, "Thứ tử Tống Vân Lang của nhà thượng thư bộ lại, ta thấy rất ổn. Tuy rằng cậu ấy là con thứ, nhưng gả qua đó, cả đời con cũng không thiếu thốn gì. Ta nghe nói đứa nhỏ ấy từ bé đã chăm chỉ nỗ lực. Nếu con đi theo cậu ấy, tương lai chắc chắn rộng mở." Ta nói vậy, nhưng trong lòng lại cười lạnh. Với tình trạng gãy tay gãy chân, nằm liệt giường như bây giờ, ngay cả dân thường cũng chẳng ai muốn nó. Gả cho con trai quan lớn đã là điều ngoài sức tưởng tượng của nó, và quả nhiên, Lâm Thi Dung gật đầu ngay tức khắc, "Được, người mau xin hoàng thượng ban hôn." Tháng thứ 2 sau đó, thân thể Lâm Thi Dung hồi phục đôi chút, đủ để tự đi lại. Sợ con vịt đến miệng lại bay mất, nó vội vàng thúc giục tổ chức hôn lễ. Ngày đại hôn, ta chỉ mời vài người thân quen, hiện trường lạnh lẽo đến thê lương. Tống Vân Lang thậm chí không đích thân đến rước dâu, một điều nhục nhã với bất kỳ cô nương nào, nhưng Lâm Thi Dung không dám phản kháng. Nó ngồi trong kiệu hoa, khuôn mặt cứng đờ, đôi mắt lóe lên tia bất an xen lẫn kiêu ngạo. Ta đứng dưới thềm, nhìn kiệu hoa khuất dần, rồi lớn tiếng nói với đám đông xung quanh, "Hôm nay con xuất giá, đã là người nhà khác. Sau này không có chuyện gì, cũng không cần quay về nhà." Tiếng xì xào vang lên từ đám người đứng xem, thành hôn mà tân lang không xuất hiện, chẳng phải rõ ràng là ức hiếp bên nhà gái sao? Một người khác đáp lại, giọng đầy ẩn ý, "Chuyện này ngươi không biết rồi." Ta nghe mà lòng lạnh như băng. Kinh thành này, ai chẳng biết thượng thư bộ lại háo sắc, cưới không ít thiếp, nhưng chính thê của ông ta xuất thân cao quý, luôn chèn ép thiếp thất. Tống Vân Lang là con thứ duy nhất sống sót trong số mười mấy tiểu thiếp, một kẻ bản lĩnh không tầm thường mới có thể lớn lên trong hoàn cảnh ấy. Nghe đâu hắn đã định một mối hôn sự với một quý nữ danh giá, nhưng Lâm Thi Dung chen ngang, phá hủy tất cả. Dù ta được phong cáo mệnh phu nhân, phụ thân của Lâm Thi Dung vẫn là phản tặc đang chạy trốn, và ta chẳng có thế lực gì đáng kể. Làm mẹ vợ như ta, địa vị của Tống Vân Lang trong Tống phủ chỉ càng thêm thấp kém. Hắn tức giận, không đến rước dâu cũng là điều dễ hiểu. Ta làm như không hay biết, tiễn Lâm Thi Dung mặt mày khó chịu vào Tống phủ, lòng thầm nhủ, con đường này là con tự chọn, đừng trách ta. Ta quay về phủ, ánh nắng nhạt chiếu lên thềm đá lạnh lẽo. Lâm Thi Dung đã rời đi, mang theo giấc mộng công chúa tan vỡ và những ngày tháng đau khổ mà ta đã sắp đặt sẵn. Hoa đẹp nhất của Lâm phủ cuối cùng cũng rụng xuống, và ta sẽ không để nó có cơ hội nở lại. Chương 8, cho bay cuối đời. Ta từng mơ về một mái ấm, dù chỉ là giả tạo. Nhưng khi máu và nước mắt thấm đẫm tay ta mới hiểu, hạnh phúc không phải thứ ta cần. Ta muốn nhìn kẻ thù quỳ dưới chân, muốn nghe tiếng kêu thảm thiết của chúng vang lên giữa tro tàn. Và giờ đây, ta đã làm được. Ngày thứ 2 sau hôn lễ, khi ánh nắng sớm vừa lọt qua khe cửa, tiếng bước chân dồn dập vang lên ngoài cổng Lâm phủ. Ta đang ngồi bên bàn trà, tay nhẹ nhàng nâng chén sứ trắng, thì Lâm Thi Dung lao vào, khuôn mặt bầm tím, thân thể lảo đảo như sắp ngã. Nó quỳ sụp trước mặt ta, nước mắt lăn dài trên gò má sưng húp, "Nương, Tống Vân Lang đúng là đồ khốn nạn. Hắn nói con phá hỏng chuyện tốt của hắn, đánh con cả đêm." Giọng nó khàn khàn, run rẩy vì đau đớn, "Đây là cuộc hôn nhân tốt đẹp mà người đã chọn cho con sao? Rõ ràng người muốn hại con." Ta đặt chén trà xuống, ánh mắt bình thản lướt qua khuôn mặt thảm hại của nó. Tay phải của nó buông thõng một bên, vết băng cũ đã rách toạc, máu tươi rỉ ra đỏ thẫm. Ta nghiêng đầu, giọng nhẹ nhàng như gió thoảng, "Phu quân con ở bên ngoài bận rộn như vậy, điều con nên làm là khiến cậu ấy vui vẻ. Con không làm cậu ấy vui được đã đành, lại còn cố tình chọc giận cậu ấy. Con nói xem, con có ngu ngốc không?" Ta ngừng lại, nhìn thẳng vào đôi mắt đỏ rực của nó, "Cậu ấy là nam nhân, con phải nghe theo lời cậu ấy bảo làm gì thì làm cái đó. Sao còn mặt mũi chạy về nhà mẹ đẻ mà than phiền?" Lâm Thi Dung trừng mắt nhìn ta, đôi môi mấp máy như không tin vào tai mình. Rồi nó hét lên, giọng lạc đi vì phẫn nộ, Người cố ý đúng không?" Ta mỉm cười, nụ cười dịu dàng nhưng lạnh lẽo như băng, "Tất nhiên là cố ý. Có lẽ con không biết, Tống Vân Lang không chỉ thích động tay động chân, mà còn là kẻ lòng dạ độc ác. Ta nghe nói, tính tình hắn không tốt, chỉ trong năm nay đã có 3 đến 5 cái xác bị kéo ra từ viện của hắn." Ta cúi xuống gần nó, giọng thì thầm đầy ẩn ý, "Nhưng không sao cả. Chỉ cần con biết nghe lời, có lẽ cùng lắm cũng chỉ bị đánh vài trận, sẽ không có chuyện gì lớn đâu." Nó gầm lên như con thú bị dồn vào đường cùng, lao đến định đánh ta, "Là chính người đã hủy hoại cuộc đời con." Nhưng tay nó vừa giơ lên, ta đã nhanh chóng tát mạnh vào má nó, tiếng bốp vang lên khô khốc. "Ngươi là mẫu thân của con, rõ ràng là mẫu thân, tại sao ngươi lại làm như vậy?" Nó hét lên, nước mắt và máu hòa lẫn trên khuôn mặt mèo mó. Ta đứng thẳng, ánh mắt lạnh như băng nhìn xuống nó, "Bì, con vốn không phải con ruột của ta." Ta ngừng lại, để từng lời thấm sâu vào tim nó, "Con chỉ là minh chứng của Lâm Tằng để chứng minh hắn có khả năng sinh sản, là nghiệt chủng hắn đem về cho ta nuôi mà thôi. Nếu con đối xử với ta bằng chút thật tâm, ta đương nhiên sẽ tốt với con. Nhưng con không có. Một kẻ ngay cả mẫu thân đã nuôi dưỡng mình cũng không biết đồng cảm, sống cũng chẳng có ý nghĩa gì." Ta quay người, giọng trầm xuống, "Nhưng ta nhất định phải để con sống, để con trải qua những ngày tháng mà ta từng chịu. Ta muốn xem liệu con có thể giữ được vẻ lạnh lùng, vô tình như trước hay không." Lâm Thi Dung hét lên, lao tới đập phá mọi thứ trong phòng, nhưng ta đã gọi mấy tên thị vệ vào. Chúng kéo nó ra ngoài, nó giãy giụa điên cuồng, miệng vẫn gào thét, "Ngươi sẽ phải trả giá." Ta đứng trước cửa, lớn tiếng tuyên bố giữa đám đông tụ tập,
Con không giữ nữ tắc, đêm tân hôn đã làm phu quân không vui, hôm nay còn dám quay về nhà kêu ca. Ta không có đứa nữ nhi như con. Từ nay, con không còn là con của ta nữa. Tiếng xì xào vang lên, và ta biết tin tức này sẽ sớm đến tai Tống Vân Lang. Một nữ nhân không còn sự hậu thuẫn từ nhà mẹ đẻ, chỉ có thể mặc hắn trà đạp. Một năm sau, người của hoàng thượng cuối cùng bắt được Lâm Tằng ở biên cương, giải hắn về kinh thành. Dù hoàng thượng nhân từ, nhưng tội mưu phản không thể dung thứ. Hắn bị xử bằng hình phạt ngũ mã phanh thây ngay giữa pháp trường. Ta đứng ngoài đám đông, nhìn hắn gầy gò, râu tóc rối bù, đôi mắt đục ngầu cầu xin, "Hoàng thượng, thần tội đáng chết vạn lần, nhưng xin tha cho thần một mạng." Hắn gào lên không cam lòng, nhưng tiếng hét ấy nhanh chóng bị át đi bởi tiếng ngựa hí vang. 5 con ngựa lao đi, xé toạc thân thể hắn thành từng mảnh, máu tươi bắn lên không trung, rơi xuống đất như mưa đỏ. Còn Lâm Thi Dung, Tống Vân Lang không làm ta thất vọng. Hắn đánh đập nó ngày đêm, thậm chí cưa sống tay phải của nó. Nó không chịu nổi, từng cố trốn đến cửa cung để tố giác hắn, nhưng bị người của Tống phủ bắt lại. Chẳng bao lâu sau, tin mừng từ Tống phủ truyền đến, nữ nhân này không tuân thủ nữ tắc, dám tư thông với nam nhân bên ngoài. Công tử nhà chúng tôi quá tức giận, không kiểm soát được, đánh chết cả nó và tên gian phu. Thi thể của Lâm Thi Dung được mang đến trước cửa Lâm phủ, không còn là một con người hoàn chỉnh, mà là một mớ thịt nát bươm, da thịt lột ra như nhân trệ, khuôn mặt vặn vẹo đầy đau đớn. Ta đứng đó, nhìn cái xác thảm hại ấy, rồi lạnh lùng đá nó lăn đi. Loại nữ nhân không biết xấu hổ như vậy cũng không phải người của Lâm gia chúng tôi. Ta đã nói rồi, ta không có nữ nhi này. Thứ mà các người không cần, mang đến đây làm gì để ghê tởm ta? Mau gọi người mang xác nó ra sau núi cho sói ăn. Người của Tống phủ vội vàng kéo cái xác đi, bỏ lại nơi hoang sơn. Lâm Thi Dung cuối cùng trở thành phân cho bầy sói, mãi mãi không thể siêu sinh. Ta quay vào phủ, ánh nắng nhạt chiếu lên khuôn mặt bình thản của ta. Dù không con không cái, ta có phong hàm của hoàng thượng che chở, cả đời không lo thiếu ăn thiếu mặc. Ta sống kín đáo, không gây chuyện, không dính vào tranh giành quyền lực. Quãng đời còn lại của ta trôi qua trong bình an, giữa kinh thành náo nhiệt nhưng chẳng còn ai dám chạm đến ta. Lâm Tằng và Lâm Thi Dung đã tan thành tro bụi, và ta, kẻ từng là con chim trong lồng, giờ là ngọn gió tự do, bay qua đống đổ nát của quá khứ, không chút vương vấn. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện trùng sinh dưới lưỡi dao đã khép lại trong đêm nay. Từ cho tàn của kiếp trước đến ngọn gió tự do bay qua đống đổ nát, Lục Mẫn đã viết nên số phận của chính mình bằng máu và nước mắt. Các bạn nghĩ sao về cái kết này? Hãy để lại cảm nhận của bạn ở phần bình luận nhé. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện đêm khuya đầy cảm xúc như thế này, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh Gina kể chuyện và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video tiếp theo. Mình là Gina, hẹn gặp lại các bạn trong một đêm khuya khác. Ngủ ngon. Hoặc có thể, đừng ngủ vội, vì bóng tối vẫn còn nhiều điều để kể.